Xin chào các bạn đã quay trở lại với Ngọt Game. Chắc hẳn các bạn còn nhớ câu chuyện Lẩu Âm Dương 1. Nam chính gặp lại người yêu đã mất sau khi ăn lẩu, và tiếp đó là nhiều chuyện kỳ quái xảy ra. Mới đây, nhà sản xuất đã cho ra mắt phần 2 của trò chơi. Hãy cùng Tini đến với video ngày hôm nay để tìm hiểu nhé. Kingston Fury Beast DDR5 RGB mang đến công nghệ đột phá mới nhất cho nền tảng chơi game thế hệ mới. Tốc độ, dung lượng và tính ổn định đi kèm những tính năng nâng cao như ODECC, PMIC giúp thỏa mãn mọi nhu cầu của game thủ. Dù bạn chơi game ở thiết lập đồ họa mức cao nhất, livestream 4K hay tăng cường khả năng xử lý hình ảnh và render 3D thì sản phẩm này cũng sẽ đáp ứng được tất cả. Mua hàng chính hãng theo đường link dưới comment để tham gia chương trình bảo hành trọn đời của Kingston Fury Beast DDR5 RGB. Theo truyền thuyết, Lẩu Âm Dương có thể giúp cho người sống kết nối với linh hồn người thân đã khuất. Trong phần 1, nam chính Quách Hạo Phi vì ăn phải lẩu âm dương nên đã gặp lại cô bạn gái Hoắc Gia Dĩnh đã mất của mình. Qua đó biết được một âm mưu đáng sợ nằm sau 3 chữ Lẩu Âm Dương. Vậy chuyện gì sẽ xảy ra trong phần 2? Chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu nha. 切开那阴阳口层，从此和他阴阳不分，生死不离。 Câu chuyện bắt đầu khi nam chính Tưởng Lạc Thiên đến tiệm lẩu Cố Duyên vào lúc nửa đêm, yêu cầu ông chủ chuẩn bị cho mình một nồi lẩu âm dương để thực hiện nghi lễ gọi hồn của bạn gái Cố Tâm Giao. Ban đầu, ông chủ Quách khá chần chừ trước yêu cầu của vị khách lạ, nhưng sau khi xác định Lạc Thiên có kiến thức về lẩu âm dương, ông mới yên tâm cho cậu vào quán. Khi nồi lẩu được bưng lên, ông chủ Quách tiếp tục nhắc nhở Lạc Thiên không được ăn nhầm ngang nước lẩu trắng của người chết nếu không muốn mất mạng. Nhưng khi nhìn thấy hồn ma Lạc Thiên gọi lên chính là cô gái 2 ngày trước đến ăn lẩu cùng một cậu trai khác, ông chủ Quách bắt đầu dò hỏi xem chuyện gì đã xảy ra. Lạc Thiên chất vấn do Tâm Giao ăn phải lẩu của tiệm ông nên mới thành vong hồn vất vưởng. Nhưng ông chủ Quách khẳng định dù Tâm Giao có ăn nhầm nước lẩu trắng của lẩu âm dương đi chăng nữa thì cũng phải 7 ngày sau mới mất. Sao có thể mới 2 ngày đã thành ma được? Lạc Thiên hỏi ông chủ có phải trong tiệm còn có một món gọi là lẩu tử mẫu âm dương có khả năng giúp hồn ma đoạt xác, cải tử hồi sinh hay không? Ông chủ nói lúc trước thì có, nhưng bây giờ đang ngừng bán từ lâu. Chưa kể cần có loại bùa chuyên dụng mới có thể làm được một nồi lẩu tử mẫu âm dương đúng nghĩa. Ông không biết bẻ loại bùa đấy nên không thể có chuyện ông bán lẩu tử mẫu âm dương hại Tâm Giao. Với lại dù cho Tâm Giao có ăn phải nồi lẩu tử mẫu âm dương thì linh hồn vẫn sẽ ở lại thân xác, chứ không thể có chuyện bị xuất hồn ra ngoài như vậy được. Lạc Thiên nghe đến đây chỉ biết thở dài, bắt đầu thuật lại đầu đuôi mọi chuyện. Lạc Thiên vốn là một streamer chuyên livestream khám phá những địa điểm bị ma ám. 2 ngày trước, cậu và Tâm Giao đến thành phố này để khám phá một ngôi nhà bị ma ám theo lời mời của một fan cứng. Đương nhiên, những livestream kiểu này đa phần đều được dàn dựng từ trước, và Lạc Thiên cũng không ngoại lệ. Cậu ta đã nhờ Tâm Giao đóng giả ma nữ, còn mình sẽ vào bên trong ngôi nhà khám phá để câu view. Ngôi nhà Lạc Thiên khám phá thuộc về một cô gái tên Kiều Thiển, mất vào 3 năm trước trong một vụ tai nạn giao thông khi lái xe cùng bạn trai. Người bạn trai vẫn còn sống, nhưng cô thì không may qua đời. Lạ ở chỗ căn nhà đã bị bỏ hoang từ lâu, nhưng lại xuất hiện một nồi lẩu với những dĩa thức ăn vẫn còn tươi mới. Trong nhà cũng xuất hiện những hiện tượng tâm linh kỳ lạ. Sau một hồi khám phá, Lạc Thiên tìm thấy một bản ghi cuộc gọi nói về việc mẹ của cô Kiều Thiển mời một cậu trai tên A Xuyên đến nhà ăn lẩu vào ngày giỗ 3 năm của con gái bà. Lạc Thiên vừa nghe hết đoạn ghi âm thì kết nối livestream bỗng nhiên bị ngắt. Vì điện thoại không kết nối được nữa nên Lạc Thiên đã ngừng livestream. Cậu ta vui vẻ thông báo với bạn gái rằng hôm nay livestream có rất nhiều người xem. Nhưng Tâm Giao lại tỏ ra khó chịu và không muốn tiếp tục giả ma giả quỷ để lừa người xem nữa. Thấy bạn gái có vẻ tức giận, Lạc Thiên vội dỗ dành, hứa sau khi có nhiều fan sẽ không livestream về đề tài tâm linh nữa. Lúc này vì cảm thấy không khí trong nhà quá u ám, với lại vẫn còn một cuộc hẹn ăn lẩu với người đàn anh trong trường, nên Tâm Giao đề nghị cả hai nên sớm rời khỏi đó. Tuy nhiên Lạc Thiên nói mình đã nhận tiền của fan cứng để livestream nên ít nhất cũng phải quay video lại làm bằng chứng để dễ ăn nói. Nhưng trong lúc quay video, Lạc Thiên lại chạm vào những thứ không nên chạm, rồi gặp ảo giác thấy mẹ của cô gái xấu số Kiều Thiển cố tình gài bạn trai con gái mình ăn lẩu âm dương để nối duyên âm cho cả hai. Thấy bạn trai có biểu hiện kỳ lạ, Tâm Giao vội gọi Lạc Thiên tỉnh dậy. Sau khi nghe Lạc Thiên kể lại những gì vừa nhìn thấy, cô tỏ ra hoảng sợ và đề nghị hai người nên đi về.
Vì lúc này đã quay xong video nên Lạc Thiên đồng ý rồi cùng Tâm Giao rời khỏi đó, vô tình bỏ lỡ cảnh quay bị nhiễu trong video. Sau khi rời khỏi căn nhà, cả hai bắt taxi đến quán lẩu Cố Duyên như đã hẹn với đàn anh. Trên đường đi, Tâm Giao không ngớt lời ca ngợi đàn anh, làm Lạc Thiên cảm thấy khó chịu. Đến khi biết quán lẩu nằm sâu trong một con hẻm tồi tàn, Lạc Thiên nói mỉa vài câu, vô tình dẫn đến cuộc tranh cãi với bạn gái, khiến cô tức giận bỏ đi trước. Cậu thấy thế thì vội vàng đuổi theo. Giữa đường lại bị một gã thầy bói Lưu Đạo Tổ giữ lại, khuyên cậu không nên đi sâu vào trong. Nhưng Lạc Thiên vẫn không nghe, cứ đi vào tìm bạn gái. Nhìn thấy Tâm Giao đang đứng bái trước miếu, cậu vội vàng gọi cô, nhưng Tâm Giao ngoảnh mặt bỏ đi. Trong thoáng chốc, Lạc Thiên bỗng thấy một dấu ấn sáng lên sau lưng bạn gái mình. Đuổi theo đến cuối đường, Lạc Thiên bỗng phát hiện trước mặt như có một bức tường chặn lại, làm cậu không thể đi tiếp được. Không còn cách nào khác, cậu chỉ đành quay lại nhờ Lưu Đạo Tổ giúp đỡ. Gã thầy bói nói thời xưa nơi này là chiến trường của nước Ba, nay lại là ngày lễ cô hồn, nên có rất nhiều ma quỷ lãng vãng quanh đây. Vì không muốn người đã khuất làm hại người sống, nên vào ngày này, vị thần tướng quân Hoàng Ba Mãn Tử hay tướng quân Ba được người dân nơi này thờ phụng sẽ dựng một bức tường để chặn người sống đi nhầm vào thế giới của người đã khuất và ngược lại. Nếu Lạc Thiên muốn đi qua, cậu phải thực hiện một nghi lễ bày tỏ lòng thành với tướng quân. Sau khi tìm đủ lễ vật, thành tâm cúng bái, Lạc Thiên cuối cùng cũng ra khỏi con hẻm để đến quán lẩu Cố Duyên. Nhưng vừa đến nơi, cậu lại thấy bạn gái mình đang thân thiết với một người đàn ông thành đạt tên là Trương Tử Xuyên. Cả hai nói gì đó về Lưu Đạo Tổ và lời nguyền âm dương. Cảm thấy khó hiểu, Lạc Thiên lên tiếng cắt ngang cuộc trò chuyện. Tâm Giao thấy thế thì nói Tử Xuyên về trước, còn mình sẽ về khách sạn với Lạc Thiên. Dù Tâm Giao vẫn trò chuyện với cậu như bình thường, nhưng Lạc Thiên cảm thấy bạn gái mình có gì đó rất lạ. Về đến khách sạn, Tâm Giao tỏ vẻ cộc cằn, nói không muốn ngủ chung, bảo Lạc Thiên ra sofa nằm. Nghĩ rằng bạn gái mệt nên Lạc Thiên cũng không tranh cãi với cô. Nhưng đêm đó, cậu lại mơ thấy Tâm Giao bị Tử Xuyên dụ ăn lẩu âm dương. Giật mình tỉnh dậy khỏi giấc mơ, Lạc Thiên cảm thấy bất an nên lên trên phòng kiểm tra bạn gái để chắc chắn rằng cô vẫn ổn. Nhưng gọi mãi không thấy Tâm Giao trả lời. Cậu bắt đầu lo lắng, chạy đi tìm cách mở cửa. Sau khi loay hoay được một lúc, Lạc Thiên cuối cùng cũng vào được bên trong và hoảng hốt khi thấy Tâm Giao đang nằm trên giường, gọi thế nào cũng không chịu tỉnh. Lo bạn gái gặp chuyện, cậu vội vàng cõng cô đến bệnh viện. Giữa đường gặp lại Lưu Đạo Tổ, nhìn thấy Lạc Thiên, gã thầy bói nói Tâm Giao đang dính phải thứ dơ bẩn và ngỏ ý muốn giúp, nhưng Lạc Thiên lại không nghe, cứ thế cõng Tâm Giao bỏ đi. Ở bệnh viện, Tâm Giao được truyền nước biển nhưng mãi vẫn chưa tỉnh lại. Hết cách, Lạc Thiên chỉ đành đến tìm Lưu Đạo Tổ nhờ giúp đỡ. Theo lời thầy bói họ Lưu thì bên trong cơ thể Tâm Giao hiện đang có hai linh hồn trú ngụ tranh giành thân xác. Sau khi nghe Lạc Thiên tường thuật lại mọi chuyện, thầy bói nói rằng có thể Tâm Giao đã ăn phải lẩu tử mẫu âm dương nên mới bị linh hồn người khuất nhập vào. Ông sau đó chở Lạc Thiên đến miếu thờ tướng quân Ba để tìm con dấu của tướng quân nhằm cứu Tâm Giao. Trên đường đi, ông ta kể rằng lẩu âm dương được tướng quân Ba tạo ra vì muốn các binh sĩ tử trận có thể đoàn tụ với người nhà. Nhưng sau một thời gian, những kẻ gian ác đã biến tấu món lẩu này thành lẩu tử mẫu âm dương, có công dụng hồi sinh người đã khuất bằng cách đoạt xác của người sống. Vì để ngăn chặn điều đó, tướng quân Ba đã tạo ra con dấu tướng quân có công dụng trục xuất linh hồn tà ác để giúp cho những người vô tình ăn phải lẩu tử mẫu âm dương. Hiện tại, trong cơ thể Tâm Giao đang có hai linh hồn đấu đá tranh giành thân xác. Có lẽ nhờ trước đó Tâm Giao có bái lại miếu tướng quân nên mới được tướng quân che chở, chưa bị chiếm giữ thân xác hoàn toàn. Bây giờ, nếu muốn bạn gái tỉnh lại, Lạc Thiên phải tìm thấy con dấu của tướng quân để xua đuổi linh hồn còn lại ra khỏi cơ thể Tâm Giao. Nhưng sau khi lấy được con dấu và thực hiện nghi lễ theo lời gã thầy bói, Lạc Thiên lại phát hiện mình bị Trương Tử Xuyên và Lưu Đạo Tổ lợi dụng. Hóa ra Tử Xuyên chính là người phanh cứng đã chi tiền dụ cậu ta và Tâm Giao đến đây, sau đó từng bước dẫn dắt Tâm Giao ăn lẩu tử mẫu âm dương, rồi dụ Lạc Thiên trục xuất linh hồn Tâm Giao để linh hồn của cô bạn gái Kiều Thiển của anh ta sống lại. Sau khi nghe Lạc Thiên kể xong, chủ quán lẩu gật đầu như đã hiểu. Theo suy đoán của ông thì sau khi Kiều Thiển mất vì tai nạn giao thông, mẹ của cô ta nghĩ rằng chính Tử Xuyên hại chết Kiều Thiển nên dụ anh ta ăn lẩu âm dương để trả thù cho con gái. Tử Xuyên vì không muốn mất mạng nên mới giúp Kiều Thiển hồi sinh bằng cách dụ Tâm Giao ăn lẩu tử mẫu âm dương. Mục đích là để giải lời nguyền lẩu âm dương đang ám lên người của anh ta. Cảm thấy do bản thân tham tiền nên mới hại Tâm Giao, Lạc Thiên quyết định ăn bên trắng của lẩu âm dương để cùng sống cùng chết với cô. Nhìn thấy Lạc Thiên nặng tình như thế, ông chủ Quách lại nhớ đến bản thân trong quá khứ nên ngỏ ý giúp cả hai. Và nếu bạn tinh ý nhận ra, ông chủ Quách chính là nam chính Quách Hạo Phi của phần 1.
Lạc Thiên và ông chủ quách sau đó đến tìm gã thầy bói họ Lưu vì cảm thấy mọi chuyện không đơn giản. Nhưng khi đến nơi, cả hai phát hiện Lưu đạo tổ đã qua đời. Ông chủ quách suy nghĩ một lúc rồi bảo Lạc Thiên hãy xịt nước che giấu dương khí lên người, đi cùng với Tâm Giao lên tầng trên cùng nơi Lưu đạo tổ sống để kiểm tra trước, còn ông sẽ tìm đường lên sau. Tại đó, cả hai tìm thấy con dấu của tướng quân Ba đang bị treo trên trần nhà. Sau khi lấy được con dấu, cả hai vội vàng đi xuống tìm ông chủ quách. Nhưng khi đến nơi, họ lại phát hiện ông chủ quách đang đứng nghe ngóng trước một căn phòng. Dù bên ngoài chỉ nhìn thấy bóng của hai người, nhưng trong phòng lại có tiếng ba người đang trò chuyện. Thông qua cuộc trò chuyện có thể thấy sau khi sống lại, cả Tử Xuyên lẫn Kiều Thiển đều chẳng còn yêu thương nhau như trước. Người này thì hận người kia là mình mất mạng, người kia thì khó chịu vì bị mẹ người này gài. Lưu đạo tổ lên tiếng trấn an cả hai, mời họ uống canh an hồn để cảm thấy khỏe hơn. Nhưng sau khi uống xong bát canh, cả Tử Xuyên lẫn Kiều Thiển đều nằm gục trên bàn. Hóa ra Lưu đạo tổ đã gài bẫy cả hai để kéo dài tuổi thọ của bản thân. Ông ta sau đó nhập hồn vào cơ thể Tử Xuyên, chiếm đoạt thân xác của anh ta. Lúc này Lạc Thiên, ông chủ quách và Tâm Giao xông vào bên trong. Lưu đạo tổ trong xác của Tử Xuyên nhìn theo ông chủ quách thì tiết lộ rằng 10 năm trước đệ tử của ông ta thua dưới tay ông chủ quách, bị mất hồn, còn mất luôn cả quán lẩu Cố Duyên. Đến đây ta biết rằng hai gã phản diện trong phần 1 của lẩu âm dương đó chính là đệ tử của Lưu đạo tổ. Tức giận vì sự gian ác của gã ta, ông chủ quách quyết định dùng con dấu gọi hồn tướng quân Ba, thành công trục xuất gã ta ra khỏi cơ thể của Tử Xuyên. Nhưng linh hồn của Tử Xuyên cũng bị phong ấn, từ đó gã ta trở nên điên điên dại dại. Nửa năm sau, Tâm Giao lấy lại thân xác của mình, lời nguyền lẩu âm dương cũng biến mất. Cô và Lạc Thiên cùng nhau mở một quán lẩu, nhưng trong thân xác của Tâm Giao vẫn còn lưu giữ linh hồn của Kiều Thiển, tạm thời không thể trục xuất được. Có lẽ đó sẽ là tiền đề cho phần 3 của trò chơi trong tương lai. Và đó là toàn bộ những gì đã xảy ra trong lẩu âm dương 2. Bạn cảm thấy như thế nào về video này? Hãy để lại bình luận bên dưới cho Mạo tôi biết đi nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau. Và đó là toàn bộ những gì đã xảy ra trong lẩu âm dương 2. Bạn cảm thấy video này thế nào? Hãy để lại ở phía dưới bình luận cho mình biết nhé. Rồi thì xin chào và hẹn gặp lại những video tiếp theo.